này chắc kêu nếu qua mặn quá. Đâu rồi. Đây rồi. À. Dạ. Khủng. Vô. Nước anh đấy. Cầu này cầu Xá Vạc nha anh em, cái này gì Xá Vạc nắm chùm dưới đây rồi. Ở trong trống không? Ở trong trống Nguyên ơi. Mình
nào câu kìa. Đi thả lưới còn đi câu ở trong trống Nguyên ơi, trống rồi. Trồng tôi trống Nguyên, trồng cái trống Nguyên, trống kìa. Trống lỏng kìa, nhìn đây nè, thấy nè. Đăng. Kéo khúc này lên coi, khúc này mình đứt dây hoài hôm qua hai mấy ngày trước với bên này. Đó. Chưa đâu, để nó lên cái đó. Sao nó nhát thọc xuống trước luôn. Má nó cú như vậy đó nè. Giờ bình đấy nó gịch chạy lên. Trời, thấy cái nghĩa đó rồi ngồi tóm để câu rồi. Bởi vì để ý lắm tao nói sao không? Cho mấy nhỏ ăn trước đi, mấy lớn từ từ bắt nó. Tại vì chỗ này không có dây chằng. Má Nó lôi vô dây chằng. Má lôi dây chằng. Chỗ này là chống phong à. Phóng. Nó lôi vô. Đó nè, này cái này. Đó. Còn Giật cái tay là kịch này thấy không? hay lặn, nước còn cạn mà. Thôi đi không nổi. Cái từ đây nó mới vừa cái cọc. Chú Đây, ha. tôi bắt này trước đi, đây nè. Lên này. Đó, có không? Mình đen ta đăng đó. Kệ đó. Kêu Nguyên, Khoan. phải chắc đi chứ. Mới ăn hả? Tôi chưa ơi. Nguyên ơi, cái cần đen chúng ta ăn thì ra dầm Cần đen cái bầu, dính rồi bầu. Cũng xài thúi rồi nè. Người này cũng xài nè. Tại chơi luôn, khúc này sao? Cần đen á. Nó gịch cọc mà. Tao biết nhiêu lữ rồi. Biết bao nhiêu dây lữ ở đây rồi, biết bao nhiêu thằng đủ mạ bị mày rồi. Bây giờ tao để tao nữa sao? Phải lên rồi nữa được. Cá đang ăn ghê trời. Mới chịu ăn đây chứ. Nước mẩy lớn là nó Chơi lớn nó ăn. Sáng giờ đâu chừng nói vậy đâu. Má nó ăn vậy nó uống vô đây nè, uống nạn. Lên hàng nha anh em. Cá ăn nha anh em. Con. Ba con nha anh em. Chùm 3 con nha. Cá ăn nha anh em.
Rảnh ăn nha anh em. Đóng nha anh em. Dính mình ăn. Lên hàng nha anh em. Nguyên bữa nay bị tổ đãi rồi. Bự không? Cây. Cái gì? Đó. Cái gì vậy? Rồi. Đủ cái gì thôi chứ. Nguyên con này tổ đãi rồi. À cái này cái gì ta? Dính cái dây của ai ta? Gỡ cái gì của anh ra. Rồi sáng ra. Rồi. Lên hàng. Trời ơi, cá đủ mất cái bụng kìa trời. Nuốt cái chuối vô đó. Nè. Thì rảnh ăn nha anh em. Dạ. Trời Vô. Đây. Con này nhỏ. Trời. Bữa nay ngày của đệ với Nguyên rồi đó.
có rảnh nha anh em. Cái gì? Về về thôi anh em ơi.